Bạn ơi, bạn không mất cánh hoa rồi, bạn phải khâu cái này chứ. Ôi giời. Thôi, đây cũng là những mũi kim đầu tiên. Phải ngược lại đúng Nào được. không? Quan trọng là bạn đã biết khâu, đúng đơn giản rồi Jun nhỉ? đơn giản như đang rồi. Trong phần Chọc vật ngón tay. Nào nào, như thế à? Nào, bên kia. đấy Ừ. cứ chọc ra con hôn hư thế. Tí nữa không cả ngón tay và bông hoa. Quầy gì mà ghê vậy? Chết đi, chết đi, được rồi. Phải tới đây Ừ, tùy. Đấy, bạn giỏi chưa? mình ngược lại là Hôm nào dạy đan nữa nhá. Đan bằng len, quẹo bằng hai cái que. quẹo Rồi. quẹo ý cho thấy câu vào Rồi, chết nào. chết đây đúng không? Đúng. Đúng rồi. Nào cầm cẩn thận không ạ? Mất chỉ. Rơi cái kim ra đấy. Ok, thêm lần nữa là chắc. Thực ra không cần chả. Tí nữa con lại dán nó vào nhau mà. Ừ, cái này sợ quá. Sợ đâu, con dùng cái này thích hơn đó. Sợ nó. Ok, đó. Sợ cái gì? Bạn này hơi bị giỏi luôn. Siêu. Mẹ xem nào. Tuyệt, để con tuyệt rồi nha. Tạch nó ra. Lát nữa xem thành quả bông hoa bằng khẩu trang là nó như thế nào. Đây là khẩu trang Nào mẹ, xanh luôn. xem cái đường chỉ nào. Đây là những cái mũi chỉ đầu tiên của bạn Chun. Bạn Bạn nào? chun Nên là phải ghi nó lại. Đâu rồi? mờ lắm. Đó. Con có lần ở khâu Đó, như thế gấu này là nè. đầu tiên đó mà, đầu tiên. Đó. À, con cũng không gấu rồi đúng không? Vâng. Con không có biết chiết như này. Lần này là con biết chiết luôn á. Không, chết một bông nữa. Đấy. Học biết cách chiết là gì xong rồi làm thành cái thắt cái nút đầu tiên đó, quá giỏi. Xin cậu bé bút chì 5 tuổi đã biết khâu cái này cúc. Cúc người ta không thùa thùa khuy nữa, đơm cúc. Sao tóc lại ở đây thế? Nè, sao tóc lại ở đây thế? Tóc của chó à? Tóc đen à? Thì Con nhìn nó chó màu nhà trắng. mình là màu trắng mà. Ừ. Cắt cho nó phẳng. Đấy, bạn chùn này.
Khéo tay đấy. Khéo tay tỉ mỉ. Được. Sau này sẽ trở thành tỷ phú. Không thích à? Cho mẹ nhé. Triệu phú. Triệu phú thôi. Ừ, cũng được. À, tỷ phú. Em nào dên ấy? Em Em ơi! Trang. Em đâu rồi? Em trên phòng. Em không gặm dép mẹ nữa, mẹ lại buồn. Tí nữa ngoảnh đi ngoảnh lại, dưới chân còn mỗi chiếc dép. Ôm Có một cái cắp. chết rồi.